Ngó con hiền thấu ruột thấu gan, mẹ hiền liếc mắt dòm ngang, thấy mà con trẻ không còn bao nhiêu. Mẹ đây ruột thắt trăm chiều, làm sao cứu vãn những điều con gây. Ác nhiều thiện ít từ đây, làm sao cứu được phen này đây con. Trên đồi nước chảy lon ton, nhịp tim mẹ đập sao con lại đành. Con ơi lòng mẹ tan tành, cũng vì con trẻ mà lòng chẳng an. Hồi này là hồi muôn ngàn, mà con cứ mãi lang thang trên đời. Mẹ đây đợi mãi tàn hơi, nhưng mà thấy trẻ chơi với bè trần. Con ơi trái đất xây dần, gan bơi gan lội biển trần xa xăm. Mẹ đây khuyên trẻ hàng năm, con đâu có để vào tâm chút nào. Đến giờ tới hội bàn đào, thân con bằng thiểu đâu vào được con. Bề ngoài chiếc phấn bôi son, trong lòng bẩn thỉu lại còn sân si. Con ơi trong lúc hiểm nguy, mẹ đây bao trước con thì chẳng nghe. Khuyên con tu niệm mà về, vậy mà con cứ bưởi vòng vậy con. Làm cho mẹ phải tuôn dòng lệ rơi. Mẹ đây khổ lắm con ơi, chớ đâu sung sướng nhớ lời thân thương. Khuyên con mấy giả năm trường, nhưng mà con trẻ đâu thương mẹ hiền. Đầu năm cho đến cuối niên, khuyên trong con trẻ mọi miệng gắng tu. Vậy mà con trẻ mê mù, còn chưa tỉnh giấc chữ tu sao thành. Đạo làm người con cứ mộng manh, làm sao con được căn lành về ngôi. Cho con xuống thế hết rồi, bây giờ trở lại có còn gì đâu. Xuống trần bìa đám mây mù, che kinh ánh sáng từ đây chẳng còn. Mẹ đây thật rất thương con, cho nên mẹ mới tìm phương cứu về. Con ơi đừng có ham mê, gan tu cho kịp mà về nghe con. Mẹ đây nhắc nhở nhiều lần, nhắc trong ba tánh vạn dân muôn người. Quay đầu trở lại làm người hiền lương. Mẹ đây gian khổ gian trường, khuyên trong con trẻ bốn phương tu hiền. Chớ thôi con bị xích xiềng, tới chừng lúc đó con hiền mới hay. Thì trên mẹ đã an bài, không xây không chuyển không ai cứu về. Chừng đó mới thấy thảm thế, bây giờ sung sướng đâu hề biết tu. Mẹ cho xuống thế từ lâu, sao con không nhớ những
tiếng mẹ đây còn nhớ con hiền lại quên. Xuống trần học chữ thánh hiền, học thiên chữ nhẫn con hiền thành thơi. Mẹ đây muốn bỏ nhiều lần, nhưng mà lòng mẹ tan tành chẳng yên. Bỏ thì mất hết con hiền, cứu thì chẳng biết mà tìm nơi đâu. Bởi con nghiệp lực quá sâu, chữ tu không có làm sao bây giờ. Khuyên trong con trẻ hiện giờ, con ơi con hỡi con khờ dậy con. Tên nghĩ bạn thánh vẫn còn, con ơi mẹ đợi cho con trở về. Nguyễn tàn khúc bóng màn đêm, năm canh thao thức hồn mê ân thầm. Mặt trời chiếu sáng thần ở đông, gọi khắp hoàng cầu con lại chưa hay. Bỏ thì muốn bỏ mà lòng không yên, cứ mong kêu gọi con hiền. Gái mà gượng dậy mẹ hiền giải phân. Muốn bỏ con lòng còn chúa son, cho con hiền nhìn giọt cam lồ. Đặng sáng lòng niệm chữ Nam Mô, tâm hiền lương tìm lại cơ đồ. Sao con quên hẳn những lời mẹ gian, chữ hiền lương cho tâm thanh thản. Không làm chi sân hận dâng lên, mẹ hiền đóng hoặc chẳng yên. Thôi thì gán mở con hiền một phen, coi có lay chuyển tu hiền, hay là cứ mãi làm phiền nữa đây. Mẹ thầy mở gọng phen này, biết sai thì sửa mẹ thầy cứu cho. Chớ mà cứ mãi lọc lừa, phen này mẹ bỏ con thì bơ vơ. Bây giờ mẹ đợi cha chờ, biết sai thì sửa ngày giờ đã qua. Biết tu niệm chữ Di Đà, niệm âm Phật tổ, niệm bà Quan Âm. Quan Âm cứu khổ nhiều năm trên đời, vậy mà con cứ ăn chơi. Con đâu có biết mẹ thời đổ con, mẹ đổ con lo lượt tất cả, cho con hiền khuây khỏa tu hành. Không tu mà nghĩ lợi danh, con ơi con hỡi con đành sao con. Chữ tu chót lọt mót còn, mà chưa có biết có còn hay không. Dừng chiều dừng lái dừng lòng, dừng luôn bản tánh hòa đồng đi đôi. Mới là sống sót trên đời, chứ đâu có dễ con thời đừng quên. Thi vòng một tưởng đâu chót lọt, thi vòng hai đổ giọt mồ hôi. Giám khảo chấm điểm xong rồi, vòng ba kết thúc vậy thời ra sao. Kiếm thì chặt chẽ vàng thao, kiếm luôn mấy kiếp cộng vào chia ra. Nhưng chi chữ cộng vậy mà, đức thì không có xem ra quà nhiều. Mẹ đây giảng dạy đủ điều, con đâu nghĩ tới những điều xảy ra. Mẹ đây liếc mắt dườm qua, thiên cơ mẹ hé con mà biết đâu.
cũng như nước chảy từ đầu tới chân. Ăn chơi bừa bãi không dừng tới mà hiểu được quá chừng tội mang. Bây giờ thế kỷ 2000 chống trường dục thúc lên đàn dự thi. Con đây đâu biết cái gì, mẹ giảng mẹ dạy nằm ì chẳng nghe. Màn ba thi những câu dè, con ơi con hỡi vậy mà làm sao. Tu nhiều chẳng có ai giàu, mẹ đây hết cách cứu nào được con. Dò sông dò biển dễ dò, đâu ai lấy thước mà đo lòng người. Tu thì muốn được điểm 10, hành thì không có mà đâu được gì. Sao con không nghĩ không suy, đến khi sống tới con thì làm sao. Phải biết sóng lũ gió to, thuyền bè đậu sẵn ngọc ngô sẵn dành. Thi này như thể thiền thanh, tính đi tính lại phải hành mới ra. Tối ngày dùm bảy dùm ba, tới ngày thi cử đi ra biết gì. Đề thi gắng học mà thi, thầy giảng câu gì phải để vào tâm. Học thì lia thiết phải chăm, thực hành mới đúng phân tầm sáng ra. Mẹ đây giảng hết vậy bà, bao nhiêu câu giảng con là làm ngơ. Học thì lia quá sơ sơ, câu này gan nhớ đặng nhờ về sau. Làm người ăn nói thâm cao, từ bi nhã nhặn ra vào nghiêm trang. Tu tâm sửa tánh đàng hoàng, từ bi hai chữ an nhàn về sau. Giúp người hoạn nạn ra vào, chỉ cơm xẻ áo người nghèo đi con. Đưa ra vô nhiều gọng gãi của lại hưởng ấy, hiệp hội ích kỷ của đi chẳng còn. Một thì đổi một đi con, còn hơn để đó nó mòn hết trơn. Giúp người người giúp ba trả ơn, người mà không biết cô đơn một mình. Sáng thì nhờ đuốc hiển vinh, tối thì hai chữ u minh chẳng gời. Con người ánh đuốc sáng ngời, gọi đường con bước về nơi thanh nhàn. U minh tâm tối đừng ham, ngày sau lạc bước đường đàn nào đi. Gáng mà hai chữ từ bi, cho tâm quyền diệu mà thi mạng này. Ác gian ác báo từ đây, hiện lương thì được xâm dậy về sau. Từ bi chữ nhẫn đem vào, cho tâm trong sạch mà vào dự thi. Trường công thi theo cấp bậc, biết tu hiền công đức mới cao. Bốn phương tám hướng biết bao nhiêu người, muốn thành chánh quả tuyệt vời, mà tâm còn động vậy thời được đâu. Tu thì giữ lấy chữ không, giữ cho chữ nhận, giữ lòng thanh cao. Con nuôi lòng mẹ ước ao, nhưng mà
rồi đây sẽ có một ngày thật thật giả giả đâu ai dối lòng. Tu hành những xác bưởi bồng, rồi đây sẽ biết trong lòng ai ngay. Xác hành trong được phân bài, hiền thì thanh thản không ai dài dò. Hung thì nghiệp lực chẳng cho, hành cắn hành xác đặng cho làm hiền. Coi ai mà trông không hiền, mẹ nay đâu có làm phiền con đâu. Tạo nghiệp thì nghiệp nó lôi, tạo phước thì được dây thời bình an. Con ơi nghĩ cho kỹ càng, sức ngôn mở khẩu đàng hoàng mới nên. Điêu hoa xảo quyệt không bền, lòng ngay dạ thẳng ơn trên đầu mình. Chư thần nghi kiếp phân minh, nghi vào sổ sách trình là lên Ngọc Hoàng. Ngọc Hoàng xem xét càng qua, ai mà hung ác không qua màn này. Lọc lừa sàng xây đức tài, xử theo màn lớp coi ai hung hiền. Hung thì đưa qua chữ thiên, chữ thần chữ thánh kể biên tội trần. Hiền thì được cấp bàn vàng, về sau sung sướng an nhàn thành thơi. Từ đây xử phạt hằng hồi, hết khuyên hết dài dây thời nghe con. Tầm trong lông đục mốt mòn, tự tâm tìm kiếm không còn ai thiên. Lý thuyết giảng hết mấy niên, vậy mà chẳng thấy con hiền để tâm. Đến giờ này phải thực hành, coi ai nắm vững những lời mẹ khuyên. Có người dìu dắt con hiền, con đâu có biết mẹ hiền xót đau. Mẹ đây xuống thế nhiều lần, con ơi con hỏi có cần mẹ đâu. Thiên cơ mẹ lộ từ đâu, nhưng mà con trẻ con đâu để lòng. Lòng hiền tâm thiện để đâu, sao con không nhớ những câu dặn dò. Ác thì quỷ sứ căng đo, ác quả là phải cho sự liền. Nửa hiền nửa ác hai phiên, quỷ thần dẫn dắt con hiền còn chi. Bây giờ mới biết từ bi, không ai cứu nổi dậy thời con đâu. Ông bà xưa nói có câu, nhờ buổi ban đầu uống nắng mới nên. Còn non uống nắng mới ngày, thành tre mới uống bao ngày mới nên. Cây khô nước chảy đâm chồi, nếu không tưới nước cây thời phải khô. Tu thì phải điểm phải tô, lâu ngày mới sáng tiền đồ mới cao. Tu mà để đó mà sao mà thành. Tu mà để đó không hành, trồng cây không tưới cây đành phải khô. Miệng thì cứ niệm Nam Mô, trồng cây không tươi làm sao đâm chồi. Tu thì sám hối chịu mới, nhân chi trừ công được thời phước dư. Mới tu chịu bị khẩu trừ, làm sao mà được phước dư bao giờ. Làm hiền thì thấy sơ sơ, mà tạo nghiệp chướng thật là quá sâu. Càng ngày nghiệp lại chắc chồng,
sao con không biết mà nằm nhịp chân. Tới giờ xử phạt không ngưng mà con cứ mãi dừng không màng. Con ơi con hỡi là con, u minh tâm tối lại còn ngu si. Những gì mẹ nói từ đây, con ơi con hỡi dậy thì gắng nghe. Cuối đời thế kỷ còn gì mà con cứ mãi nằm y chẳng nghe. Mẹ khuyên con gắng giặt dè, nửa đời nửa đạo vậy mà cũng không. Đưa ra tam giáo cộng đồng, con ơi con hỡi con không được về. Sao con cứ ngủ mà mê, con ơi tỉnh dậy lạnh đề mà thi. Xuống trần lầm lỗi điều chi mà con chẳng biết cái gì vậy con. Mẹ già sức khỏe hao mòn vì lo cho trẻ nặng đòn phải cam. Mẹ đây hết nghĩa cảm tình, con ơi tình vậy mà nhìn lại con. Tu hành không biết mà còn u mê, gán tu bỏ hết mà về, chớ đâu ở lại làm hề trần gian. Cung đình có lớp có lan, chớ đâu đi dọc về ngang như vậy. Có cha có mẹ có thầy, có ông Phật tổ nơi này chứng minh. Cung đình của mẹ thật xinh, đông con hiền thiếu thật tình thảo ngay. Ngày xưa cho đến đời nay, mẹ khuyên mẹ giảng đâu ai làm hiền. Làm hiền trở lại cung đình, ngôi xưa gốc cũ của mình còn kia. Mẹ đưa xuống thế chẳng về, ngôi xưa xóa bỏ nghiệp trần đeo mang. Con ơi con lại phụ phàng, mẹ cho xuống thế một đàn đệ huynh. Bây giờ con nợ phụ tình, con ơi con hỡi con đành sao con. Của cái mà để bằng non, xuôi tay nhắm mắt hai bàn tay chân. Hồn thiên thì chẳng có còn, gọi con mới thấy thảm thương con à. Lời kinh thâm khuyên trong linh tự kịp giờ hồi quy. Đừng mê cái chữ trần gian, chế đò mẹ đợi mỏi mòn tâm hơi. Giờ này xám văn màu hoàng, để thiên sanh chúng trần miệng cùng nghe. Đúc ngó con hiền thấu ruột thấu gan, mẹ hiền liếc mắt dòm ngang, thấy mà con trẻ không còn bao nhiêu. Mẹ đây ruột thắt trăm chiều, làm sao cứu vãn những điều con gây. Ác nhiều thiện ít từ đây, làm sao cứu được phen này đây con. Trên tim
phải ráng cần chuyên nghe lời mẹ dạy cầm tiếng hầu gần. Mẹ thương cho trẻ cõi trần, lòng còn ngu muội lập thân không tròn. Mẹ khuyên lời nói đã mòn, con người không nghĩ lòng son mẹ rầu. Thế gian nhiều kẻ cơ cầu, nghe kinh rồi lại giả hầu cười chê. Mẹ đây lòng luôn thảm thế, thương cho con trẻ lòng mê lỡ kỳ. Khuyên con tập tánh nhu mì, rửa lòng cho sạch con đi tu trường. Chuyện tu đâu phải tầm thường, làm rành mới được Tây Phương vừa kề. Làm xong mẹ rước con về trần gian, khổ lắm con mê chi hoài. Về trên ở cạnh chương đài, đêm thầy học đạo ngày dài ngâm thơ. Tu mau cho gấp kịp giờ, ngồi trên tiên cảnh mẹ chờ thành công. Chờ con rước lại tiên bồng, mẹ khuyên con trẻ con không tin lòng. Gần đây cuộc thế nào nồng, chừng con tỉnh trí khó trong kiếm mà. Mẹ nay đi đổ mọi nhà, đổ cho con trẻ tinh mà tu tâm. Thấy con lì nhỏ tuôn dầm, miệng thì thiện niệm mà tâm không lành. Người tu tâm tánh cho rành, rồi đây mẹ độ cõi thanh được về. Con ơi ráng giữ mọi bề, sao mẹ độ trẻ trở về thiên tai. Khuyên ai sao cứ ngủ hoài, đường tiên cõi Phật dậy mau lên đàn. Mẹ đâu có giả phụ phàng, kẻ ngu người trí độ sanh hỏi này. Độ mau chớ có trễ chạy, ai khôn trở lại đài mây đằng gần. Ngu thời kẻ sợ người tần, rủ nhau hội họp lập thân cho tròn. Mẹ đây sang cạnh lầu son, đem thuyền bát nhã rước con đem về. Cuộc đời nay khổ nhiều bề, ham chi mà lại bỏ bê đạo lầm. Rèn tâm giữ tâm lòng thành, mới mong trở lại
đây cõi thanh là nhà. Sen kia đã nở một tòa, con tròn đạo đức con mà bước lên. Cầu cho con trẻ giữ bền, ngày sau con đặng giữa nền tiên ban. Thương con lụy đổ đôi hàng, thấy con trần thế gian nan muôn phần. Ra kinh mẹ dạy mấy lần, sao không thức tỉnh lập thân kịp kỳ. Long qua đại hội vậy thì không lo dự hội còn thi hội nào. Thấy trần đổ giọt máu đào, nhìn xem mẹ lại khổ đau muôn phần. Mẹ khuyên con ráng ân cần, mau mau kiếp kiếp lập thân hội này. Mẹ khuyên con ráng ân cần, mau mau kiếp kiếp lập thân hội này. Tuần hoàng thiên địa đổi xây, thám thương trần hạ lòng đầy âu sầu. Thế gian nhiều kẻ chưa rầu, nghe kinh rồi lại buổi đầu chê bai. Ngày nào về cảnh thiên thai, con nghe mẹ gọi ngày mai con về. Cảnh tiên báo ngọc mê hề, mặt tình con hưởng phú phê tội lòng. Ham chi cái cảnh não lòng, đời cùng có giặc thông giống đằng nào. Trời xuôi con khổ mẹ đau, dưới trần máu đổ bạn đào lý tuôn. Mở ra mối đạo đau lòng, chỉ đường cho trẻ Tây phương trở về. Con ơi tiên cảnh là quê, cõi trần là chỗ thảm thế lụy mình. Mẹ thương mẹ nói tận tình, kêu con cho khỏi ngục hình ngày mai. Con chưa thấy cảnh thiên tai, ráng tu cho trọn ngày mai hưởng liền. Con ơi tỉnh thất lã tiền, quỳnh nhung thanh lệ lai thiền đưa con. Mẹ ngồi trên chốn lầu son, mẹ chờ thánh lễ đứa con rước liền. Con ơi cuộc thế nào phiền, ham chi chẳng chịu cõi tiên quay về. Rồi đây cảnh khổ hậu kề, ráng tu cho kịp trở về mẹ trong. Trở về cảnh cổ thông gió,
mẹ thương mẹ mới ân cần, lo cho con trẻ lập thân kịp kỳ. Long Hoa mở hội tràng thi, khuyên con ráng chế mà thi hội này. Ráng tu chớ có trễ chạy, nghe lời mẹ dạy đài mấy đằng gần. Chẳng lo kẻ sợ người tần, lo xong thì đằng giữa gần Phật tiên. Mau chân để bước lên thuyền, chậm chân thì trễ chuyến thiền kỳ ba. Sao con chẳng ráng đưa chân cho rồi? Cuộc đời khổ lắm con ơi, mẹ khuyên chẳng đặng lòng thôi thảm phiền. Giao cho con trẻ chiếc thiền đạo, con cho đặng giữa miền tiên bang. Tham chi cái cảnh trần gian, trở về tiên cẩm an nhàn tấm thân. Đừng mê ở chốn trượt trần, ráng làm cho trọn lập thân hội này. Mau mau chớ có trễ chạy, ngồi trên đài ngọc lòng đây mẹ chờ. Chờ cho con gấp kịp giờ, con thuyền bát nhã bên bờ ngồi trong. Trông cho con trẻ tu xong rồi đây mẹ mới trong lòng mừng vui. Độ con khỏi cảnh đi ngậm ngồi, con mau trở lại chung mừng. Mình duyên lành một chiếc thiền, đổ cho ba tâm khỏi miệng trần ai. Ai khôn trở lại chương đài, ai ngu ở lại trần ai ly mình. Mẹ đây trở lại thiên đình, mừng cho thanh lệ trọn tình trong phu. Chi lan mọc lẫn cỏ qua hường, chẳng để mũi gần chẳng biết hương. Hiền ngõ rủi xanh đời bạo ngược, dầu cho thánh đức cũng xa thường. Mẹ mở đạo tiên, mẹ chỉ rằng kỳ ba khuyên trẻ bước cho nhanh, kẻo trễ chuyến đò kỳ mạc. Ngàn năm còn khó gặp đạo lành, rèn tâm gắn chặt lời mẹ dạy. Sửa chí từ bi dạng mới thành,
tận thế cùng đời khai đại đạo. Thượng quân nhung tốt trở về cầm. Ôi đời mạt pháp, con đừng dùng thần, con lo bước căn để lên thiền. Con ơi kỳ này con thiệt hữu duyên, con gặp cảnh tiên hạ trần, thấy con có đứa ân cần chữ tu. Có con cùng giả mê mù làm sao trở lại thiên phu mẹ hiền. Mạng lo trọng tước cao quyền, đem thân trần thế giao miệng trầm lưng. Con quên lòng mẹ bưng vì con mà mẹ lì rứng đôi hàng. Nằm trên tiên cảnh mơ màng, trực nhìn con trẻ sống sáng nơi lòng. Thấy con trần thế lòng đông, mẹ khuyên con ráng công tu hành. Đời còn con chớ tranh giành, ráng giành hai chữ đạo lành mẹ vui. Làm xong cho cõi ngậm ngùi, làm sao mẹ cõi sục sùi vì con. Tương con mối đạo con còn làm, sống bản ngọc lầu xóm danh đề. Đêm con cửa thánh giữa kề, cho con thoát khỏi sống mê hội này. Chữ tu ráng tu kịp hỏi rồng mấy mẹ chờ. Chữ tu gắn chi chớ chạy, ráng tu kịp hỏi rồng mấy mẹ chờ. Chữ tu còn đứa mê mờ, mẹ thương mẹ dạy làm mà mẹ khô lầy. Vì con mẹ mới sầu bi nỗi lòng, con đặng thiêu rắn vẽ rồng, làm cho con thảo phập phòng chữ tu. Nhìn con lì đổ lu bù, con đành đem dẹp chữ tu mẹ rày. Nghe lời tà mỹ mỉa mai, mau mau trở lại bồng lái cho gần. Kỳ ba độ hết cõi trần, ai khôn thì khá lập thân kịp cần. Sao con mê ngủ dậy thầy, kỳ thi đại hội không đi tụ trường. Chữ tu cho nó là thường, làm sao trở lại
kịp giờ. Làm xong quỷ kéo ma trì, mẹ cho nó thở con thì làm sao? Thở cho già trẻ hé sao, thử xong mẹ lửa vàng tháo cho rành. Vàng kia mẹ lại để dành ngày cùng đặng có cõi thanh đêm về. Trần gian mặc sức nhúng trề, rồi con than thở giữa kề mẹ nghe. Nực cười miệng thế chẳng nghe, không tu còn lại chê dè đạo cao. Đến ngày thấy giọt máu đào, chừng đó thì mới chịu ngao ngán lòng. Bây giờ giả lại phập phòng, nghĩ mẹ tà mị trong lòng chẳng tin. Thương con mẹ mới thiệt tình, vì yêu con dạy bạch minh chỉ rành. Mẹ không phụ trẻ cho thành kỳ, tám mẹ mở đạo lành cho con. Khuyên con tâm trí hao mòn nhiều, con sao lại lạc lòng chẳng tin. Kỳ ba mẹ lửa hữu tình, dặn con ráng nhớ công trình mẹ khuyên. Một là con kiến thiền mộ đạo, hai con tuân lời tam giáo dạy rành, ba con ráng giữ lòng thành, bốn khuyên con trẻ nhọc nhằn ráng tu, năm con cố gắng chí tu, sáu lo tu niệm ngao du ích gì. Bảy con giữ dạ từ bi, tám con theo mẹ học thầy đạo tiên. Chính khuyên con nhớ tình tiền, mười khuyên con phải vẹn tuyền chữ tu. Đường xa con thấy quá mù, cho nên ngao ngán chữ tu trên đời. Mẹ đây kêu đuốc rạng ngời, ráng tu cho kịp lo đời làm chi. Thương con mẹ nói vậy thì lòng đây mẹ đã từ bi hải hà. Muốn sao ý trẻ giao hòa đồng chung một máu, vậy thì mới yên. Hoàng khai mối đạo khắp miền, vì thương con trẻ đạo tiên giáng trần. Kỳ tam còn có một lần, làm ơn tịnh trí lập thân mẹ mừng. Mẹ kêu đúc huệ chỉ cần, đặng cho con trẻ bước
khuyên con phải ráng sửa sang, giả con ở lại thiên đàng mẹ nuôi. Lửa đèo lửa thế độ nhân sanh, khó dễ mẹ cho hiểu ngọn ngành. Ám muội thì nhiều mưu tri ích, đường tiên chẳng bước đỏ con đành. Chiêu cung hạ bút ký thư đề, trì tâm nhớ trẻ hé màn quê. Kim khai đại hội ngồi trong trẻ, mẫu nhắn con sao không thấy về. Mở giọng khuyên con lòng tan nát, đạo lành con gắng bỏ đường mê. Năm canh tỉnh giấc nhìn đời mộng, nhâm dần mẹ xuống thảm cùng thế. Nhâm dần lê dân lặng đặng, khai đạo ra chỉ dần con đường. Khuyên con để bước cho nhanh, đua nhau đặng có tranh giành đường tu. Cuộc đời như bóng phù du, sớm còn tôi mất công phu lỡ làng. Trong con để bước lên thoàn, mẫu gai cành quê đưa sang qua bờ. Thấy con phận gái còn tờ, con ơi nên nhớ mẹ chờ nghe con. Đường tu gắn chí cho tròn, con nên nhớ mẹ lầu son mỏi mòn. Kỳ tam con chớ ân hờ, ngày nay gặp mẹ kịp giờ cho tu. Con ơi chớ có ngao du, con đành để mẹ ngàn thu đợi chờ. Con ơi đừng giả tưởng mơ, trăm năm cuộc thế như cờ bị dây. Kỳ tam đại mây mở rộng, để tìm con khỏi động thân vàng. Tòa sen chớm nở đôi đàn, chờ con trở lại tiên bang mẹ chờ. Đường tu gặp cảnh đắng đo, con nên gắn chí tầm cho tầng đàn. Làm xong mẹ rước ta lên thoàn, con nên nhớ mẹ lầu vàng đợi trông. Làm con phải ráng hết lòng, đường tu mở rộng ngồi trong con lành. Ngày nay gặp đạo chí thành, bền lòng theo mẹ đạo lành kỳ tam. Con ơi cuộc thế đừng ham, ráng ham hai chữ kỳ tam đạo màu.
làm sông hoàng mẫu khỏi rầu, làm sao cho mẹ tiên lầu mẹ vui. Nhìn con mẹ luôn ngậm ngùi, làm sao cho mẹ tiên lầu mẹ vui. Cuộc đời lắm nỗi thon gian, ráng tu cho đặng lo tròn long dân. Kỳ tám con phải siêng năng, làm sống dự hội long dân màu hoàng. Ráng siêng để bước lên thoàn, kỳ tám con trễ cõi nhàn mẹ trong. Con ơi phải ráng bền lòng, ngồi trên đài ngọc luôn trong con hiền. Kỳ tám đời trẻ kê thiền, nhìn con mẹ mãi miết mài trầm luân. Nhớ con mà mẹ lụy rưng, giá con ở lại chính tầng mẹ lui. Kỳ tám xuống tay ngọc quỳnh kim cũng chẳng màng, chiều lì đôi phen đêm thoát tục, nghĩ không đổ lì phải cười khám. Đôi lời mẹ gọi thiện tính con, nhất dạ bền tâm giữ đạo tròn. Một kiếp phù sinh là giả tạm, siêu phàm nhập thánh chốn cung xoan. Thị đời bóng xế còn chi đấy, ước đặng cõi nhàn khỏi thon dâu. Trẻ ráng thương dùm lời mẹ dạy, con ơi con hỡi bớ là con. Ôi mẹ nát ruột vì thương con dài. Khuyên con nhẫn nại cho rồi, vì đời lọc lửa trao dồi tiện tâm. Nhớ con đổ lì tuôn dầm, diêu con vắng bóng âm thầm buồn tan. Nhất đến dầm trang lễ ưa, nhớ con rồi mẹ chàng chứa lễ sầu. Nhiều con quay gót quay đầu, đời con cho khỏi thảm sầu kỳ ban. Nhớ ngày lì đổ trang hòa, con ơi con hỏi sao mà dội quên. Mẹ già mỗi đời kề bên, mẹ chờ tỉnh ngộ rước lên linh tòa. Con ơi
chánh là nhà con đành để mẹ kỳ ba trong chờ. Thương con lớn dạy nhỏ khờ, mẹ không đành giả lặng lơ phụ phàng. Con ơi tiên cảnh lạ nhàn, mẹ ngồi mẹ rước lên thoảng bơ con. Đêm nằm đổ lệ cung son, mẹ thương lập hỏi rồi con trễ kỳ. Long qua mẹ mở trường thi, con nào hổ chi dự thi hỏi này. Nhớ con thao thức đài mây, muốn sao con dạy lầu tây con về. Sao con chưa ngán cuộc đời, con đành để mẹ phương trời đợi trông. Con ơi nam nữ đành lòng đoạn tình, để mẹ ngày trong đêm chờ. Đường tu con chớ bơ thờ, đường tu thoát khỏi mê mờ nghe con. Muốn gần mẹ chiều thấy tột, muốn thoát đời con phải dục thất tình. Lưới trời cao rộng tinh tinh, trong con mãn nguyện ngọc kính đem về. Cung vàng cảnh quê nhàn hà, con sống chi đời quân hạ mà ngam. Khổ đau sầu cũng phải cam, vui chi đó mà con ham bơ trẻ. Diêu điện kỳ tam hạt sa, tỳ bà kim nhảy nhẹ khuyên đời. Thương con mẹ mới cạn lời, vì nay mẹ đã sắp bài biến thiên. Thi hội mẹ đã lựa tuyển, lựa con hiền dẫn về kiển tiên đài. Nhớ con lễ nhỏ tuôn dài, cho nên mẹ mới hoằng khai mối đạo. Lựa đặng trai hiền gái thảo, sao con đành tâm phủi đạo mẹ hiền. Nhớ con lễ mẹ bình yên, thương con trên chốn màn tiếng đau lòng. Nhớ là nhớ cảnh long đông, thương là thương trẻ khó mong quay về. Cho nên mẹ mới giữa kề ngày khuyên đêm nhau con về. Mẹ vui nhìn con và mẹ ngậm ngùi, đành đem dốc ngọc chôn vùi biển khơi. Thương con mẹ lửa con thời, lửa xong rồi mẹ lập đời con vui. Mẹ thương con quá con ơi, con đành để mẹ mẹ ngồi đợi ai thương. Ngày con gặp đắng cay, muốn con thoát khỏi trần ai cho rồi. Con ơi con hỡi con hời, con đành để mẹ đứng ngồi nhớ thương. Ngày nào dự hội đông phương, sáng đi mẹ rước
đài chương con vào. Trầm hương phượng phất nghẹt ngào, con vào mẹ thưởng hồng đào cho con. Quá thương mẹ mới chiều loàn, lo cho con trẻ lầu son thanh nhàn. Cực lòng mẹ chẳng buồn than, miễn con mẹ đặng lên thoàn mà thôi. Ngày đêm con ráng trau dồi chữ tu của mẹ là ngôi thiên đàng. Tướng con đổ lì đôi hàng, cho nên mẹ mở kim thoàn kỳ ba. Diêu cung lì đổ trang hòa, con ơi nhớ mẹ vậy mà không con. Nhớ rằng mẹ khóc đài son, nhớ ngày lập hội xa con dạy thờ. Tu hành con mãi u ơ, ngày nào con đặng kịp giờ thành công. Con đành để mẹ gắn công, con đành để mẹ lụy hồng đổ tu. Ngày nay mẹ quá đổi buồn, buồn cho con mẹ luôn tồn mẫn nghe. Buồn là thấy cảnh thảm thế, ráng tu mẹ rước con về nghe con. Ngày mai mẹ đã lo tròn, giả con ở lại lầu son mẹ về. Tâm chí thành lòng con đã kính, nguyện đem lời vàng của mẹ để muôn nơi linh tử nghe cùng. Hiểu được lời mẹ dạy, gắn công tu niệm, màn quê cảnh cũ quay về Đài Liên. Cuộc đời như thế cuộc cờ, đáng lo tu niệm kịp giờ qua sông. Người tu phải ráng bền lòng, dầu cho cực nhọc bền tâm tu hành. Cần trao một tấm lòng thành, tòa sen chính phẩm để anh chờ con. Dầu cho tâm trí hao mòn, mẹ đây tựa cửa lầu son mẹ chờ. Chờ cho bá tánh hết khờ, đem thuyền bát nhã bên bờ ngồi trong. Chờ cho con trẻ một lòng, đưa qua bỉ ngạn thẳng sông thiên đàng. Mẹ thương ba tánh lụy tràn, đêm khuya than thở trần gian có tường. Trần coi tu niệm là thường, làm sao trở lại Tây Phương cho gần. Mãi lo tranh chữ phú bằng, chẳng lo kim chỗ đục thân sau này. Hiền lành chừng đó xúm dày, mẹ con xúm hiệp hội này chờ mong. Đời này như nước cạn dòng, ráng kêu con sao cứ ngủ hoài, chẳng
cho con trẻ trần gian lì phiền. Ra tay mẹ năm mối điền đổ cho ba tánh vừa kề tiền ban. Chữ tô chớ có phủ vàng làm tròn bổn phận thiên đàng mới lên. Bớ con phải ráng chí bền có căn mới được giữa nền Phật tiên. Tu tâm phải ráng cần chuyên nghe lời mẹ dạy cầm tiên hầu gần. Mẹ thương cho trẻ cõi trần, lòng còn ngu muội lập thân không tròn. Mẹ khuyên lời nói đã mòn, con người không nghĩ lòng son mẹ rầu. Thế gian nhiều kẻ cơ cầu nghĩa kinh rồi lại giả hầu cười chê. Mẹ đây lòng luôn thảm thế thương cho con trẻ lòng mê lỡ kỳ. Khuyên con tập tánh nhu mì rửa lòng cho sạch con đi tu trường. Chuyện tu đâu phải tầm thường làm rành mới được Tây Phương vừa kề. Làm xong mẹ rước con về trần gian khổ lắm con mê chi hoài. Về trên ở cạnh chương đài đêm thầy học đạo ngày dài ngâm thơ. Tu mau cho gấp kịp giờ ngồi trên tiên cảnh mẹ chờ thành công. Chờ con rước lại tiên bồng mẹ khuyên con trẻ con không tin lòng. Gần đây cuộc thế nào nồng chừng con tỉnh trí khó trong kiếm mà. Mẹ nay đi đổ mọi nhà đổ cho con trẻ tinh mà tu tâm. Thấy con lì nhỏ tuôn dầm miệng thì thiện niệm mà tâm không lành. Người tu tâm tánh cho rành rồi đây mẹ độ cõi thanh được về. Con ơi ráng giữ mỗi bề sao mẹ độ trẻ trở về thiên thai. Khuyên ai sao cứ ngủ hoài đường tiên cõi Phật dậy mau lên đàn. Mẹ đâu có giả phụ phàng, kẻ ngu người trí độ sanh hỏi này. Độ mau chớ có trễ chạy, ai khôn trở lại đài
mấy đằng gần. Ngu thời kẻ sợ người tần, rủ nhau hội họp lập thân cho tròn. Mẹ đây sang cạnh lầu son, đem thuyền bát nhã rước con đem về. Cuộc đời nay khổ nhiều bề, ham chi mà lại bỏ bê đạo lành. Truyền tâm giữ tâm lòng thành, mới mong trở lại cõi thanh là nhà. Sen kia đã nở một tòa, con tròn đạo đức con mà bước lên. Cầu cho con trẻ giữ bền, ngày sau con đặng giữa nền tiên ban. Thương con lụy đổ đôi hàng, thấy con trần thế gian nan muôn phần. Ra kinh mẹ dạy mấy lần, sao không tức tỉnh lập thân kịp kỳ. Long qua đại hội vậy thì không lo dự hội còn thi hội nào. Thấy trần đổ giọt máu đào, nhìn xem mẹ lại khổ đau muôn phận. Mẹ khuyên con ráng ân cần, mau mau kiếp kiếp lập thân hội này. Mẹ khuyên con ráng ân cần, mau mau kiếp kiếp lập thân hội này. Tuần hoàng thiên địa đổi xây, thám thương trần hạ lòng đầy âu sầu. Thế gian nhiều kẻ chưa rầu, nghe kinh rồi lại buổi đầu chê bai. Ngày nào về cảnh thiên thai, con nghe mẹ gọi ngày mai con về. Cảnh tiên báo ngọc mê hề, mặt tình con hưởng phú phê tội lòng. Ham chi cái cảnh não lòng, đời cùng có giặc thông giống đằng nào. Trời xuôi con khổ mẹ đau, dưới trần máu đổ bàn đào lý tuôn. Mở ra mối đạo đau lòng, chỉ đường cho trẻ Tây phương trở về. Con ơi, tiên cảnh là quê, cõi trần là chỗ thảm thế lụy mình. Mẹ thương, mẹ nói tận tình, kêu con cho khỏi ngục hình ngày mai. Con chưa thấy cảnh thiên tai, ráng tu cho trọn ngày mai hưởng liền. Con ơi, tỉnh thất là tiền, quỳnh
nhung thanh lệ lai thiền đưa con. Mẹ ngồi trên chốn lầu son, mẹ chờ thanh lệ đứa con rước liền. Con ơi cuộc thế nào phiền ham chi, chẳng chịu cõi tiên quay về. Rồi đây cảnh khổ hậu kề, ráng tu cho kịp trở về mẹ trong. Trở về cảnh cổ thông dông, ở chi trần thế long đông muôn phần. Mẹ thương mẹ mới ân cần, lo cho con trẻ lập thân kịp kỳ. Long qua mở hội tràng thi, khuyên con ráng chí mà thi hội này. Ráng tu chớ có trễ chạy, nghe lời mẹ dạy đài mấy đằng gần. Chẳng lo kẻ sợ người tần, lo xong thì đặng vừa gần Phật tiên. Mau chân để bước lên thuyền, chậm chân thì trễ chuyến thiền kỳ ba. Sao con chẳng ráng đưa chân cho rồi. Cuộc đời khổ lắm con ơi, mẹ khuyên chẳng đặng lầm thôi thảm phiền. Giao cho con trẻ chiếc thiền đạo, con cho đặng giữa miền tiên bang. Tham chi cái cảnh trần gian, trở về tiên cẩm an nhàn tấm thân. Đừng mê ở chốn trượt trần, ráng làm cho trọn lập thân hội này. Mau mau chớ có trễ chạy, ngồi trên đại ngọc lòng đây mẹ chờ. Chờ cho con gấp kịp giờ, con thuyền bát nhã bên bờ ngồi trong. Trông cho con trẻ tu xong, rồi đây mẹ mới trong lòng mừng vui. Độ con khỏi cảnh đi ngầm ngồi, con mau trở lại chung vui mẹ mừng. Mình duyên lành một chiếc thiền, độ cho ba tâm khỏi miệng trần ai. Ai khôn trở lại chương đài, ai ngu ở lại trần ai ly mình. Mẹ đây trở lại thiên đình, mừng cho thanh lệ trọn tình trong phu. Lần
lẫn cỏ qua hường. Chẳng để mũi gần chẳng biết hương, hiền ngõ rủi xanh đời bạo ngược, dầu cho thánh đức cũng xa thường. Mẹ mở đạo tiên, mẹ chỉ rằng kỳ ba khuyên trẻ bước cho nhanh, kẻo trễ chuyến đò kỳ mạt pháp. Ngàn năm còn khó gặp đạo lành, rèn tâm cắn chặt lời mẹ dạy, sửa chí từ bi dạng mới thành. Tận thế cùng đời khai đại đạo, thượng quân nhung tốt trở về cầm. Ôi đời mạt pháp, con đừng dùng thằng, con lo bước căn để lên thuyền. Con ơi kỳ này con thiệt khẩu duyên, con gặp cảnh tiên hạ trần, thấy con có đứa ân cần chữ tu. Xôi vì con thương con mối đạo, con còn làm sống bản ngọc lầu xóm danh đề. Đêm con cửa thánh giữa kề, cho con thoát khỏi sống mê hội này. Chữ tu gắn chi chớ chạy, ráng tu kịp hỏi rồng mấy mẹ chờ. Chữ tu gắn chi chớ chạy, ráng tu kịp hỏi rồng mấy mẹ chờ. Chữ cho con thảo phập phòng chữ tu.
nhìn con lý đổ lu bù, con đành đem dẹp chữ tu mẹ rày. Nghe lời tà mỹ mỉa mai, mau mau trở lại bồng lái cho gần. Kỳ ba độ hết cõi trần, ai khôn thì khá lập thân kịp cần. Sao con mê ngủ dậy thầy, kỳ thi đại hội không đi tụ trường. Chữ tu cho nó là thường, làm sao trở lại Tây Phương kịp giờ. Làm xong quỷ kéo ma trì, mẹ cho nó thử con thì làm sao. Thử cho già trẻ hé sao, thử xong mẹ lửa vàng tháo cho rành. Vàng kia mẹ lại để dành ngày, cùng đặng có cõi thanh đêm về. Trần gian mặc sức nhúng trề, rồi con than thở giữa kề mẹ nghe. Nực cười miệng thế chẳng nghe, không tu còn lại chê dè đạo cao. Đến ngày thấy giọt máu đào, chừng đó thì mới chịu ngao ngán lòng. Bây giờ giả lại phập phòng, nghĩ mẹ tà mỹ trong lòng chẳng tin. Thương con mẹ mới thiệt tình, vì yêu con dạy bạch minh chỉ rành. Mẹ không phụ trẻ cho anh, kỳ tám mẹ mở đạo lành cho con. Khuyên con tâm trí hao mòn, nhiều con sao lại lạc lòng chẳng tin. Kỳ ba mẹ lửa hữu tình, dặn con ráng nhớ công trình mẹ khuyên. Một là con kiến thiền mộ đạo, hai con tuân lời tam giáo dạy rành, ba con ráng giữ lòng thành, bốn khuyên con trẻ nhọc nhằn ráng tu, năm con cố gắng chí tu, sáu lo tu niệm ngao du ích gì. Bảy con giữ dạ từ bi, tám con theo mẹ học thì đạo tiên. Chính khuyên con nhớ tình thiện, mười khuyên con phải vẹn tuyền chữ tu. Đường xa con thấy quá mù, cho nên ngao ngán chữ tu trên đời. Mẹ đây kêu đuốc rạng ngời, ráng tu cho kịp lo đời làm chi. Thương con
ta máu vậy thì mới yên. Hoàng khai mối đạo khắp miền, vì thương con trẻ đạo tiên giáng trần. Kỳ tam còn có một lần, làm ơn tịnh trí lập thân mẹ mừng. Mẹ kêu đúc huệ chỉ cần đặng cho con trẻ bước chân nhẹ nhàng. Khuyên con phải ráng sửa sang, giá con ở lại thiên đàng mẹ lui. Lửa đèo lửa thế độ nhân sanh, khó dễ mẹ cho hiểu ngọn ngành. Ám muội thì đường tiên chẳng bước đỏ con đành. Chiêu cung hạ bút ký thư đệ, trì tâm nhớ trẻ hé màn quê. Kim khai đại hội ngồi trong trẻ, mẫu nhắn con sao không thấy về. Mở giọng khuyên con lòng tan nát, đạo lành con gắn bỏ đường mê. Năm canh tỉnh giấc nhìn đời mộng, nhâm dần mẹ xuống thảm cùng thế. Nhâm dần lê dân lận đận, khai đạo ra chỉ dần con đường. Khuyên con để đua nhau đặng có tranh giành đường tu. Cuộc đời như bóng phù du, sớm còn tôi mất công phu lỡ làng. Trong con để bước lên thoàng, mẫu gái cành quê đưa sang qua bờ. Thấy con phận gái còn tờ, con ơi nên nhớ mẹ chờ nghe con. Đường tu gắn chí cho tròn, con nên nhớ mẹ lầu son mỏi mòn. Kỳ tam con chớ hững hờ, ngày nay gặp mẹ kịp giờ cho tu. Con ơi chớ có ngao du, con đành để mẹ ngàn thu đợi chờ. Con ơi đừng giả tưởng mơ, trăm năm cuộc thế như cờ bị dây. Kỳ tam đại mây mở rộng, để tìm con khỏi động thân vàng. Tòa sen chớm nở đôi đàn, chờ con trở lại tiên bang mẹ chờ. Đường tu gặp cảnh đắng đo, con nên gắn chí tầm cho tận đàn. Làm xong mẹ rước lên thoàng, con nên nhớ
chữ kỳ tam đạo màu. Làm sống hoàng mẫu khỏi rầu, làm sao cho mẹ tiên lầu mẹ vui. Nhìn con mẹ luôn ngậm ngùi, làm sao cho mẹ tiên lầu mẹ vui. Cuộc đời lắm nỗi thon gión, ráng tu cho đặng lo tròn long dân. Kỳ tam con phải siêng năng, làm sống dự hội long dân màu hoàng. Ráng siêng để bước lên thoàn, kỳ tam con trễ coi nhàn mẹ trong. Con ơi phải ráng bệnh lòng, ngồi trên đài ngọc ba luôn trong con thiền. Kỳ tam đời trẻ kê thiền, tiên cánh lầu son mẹ đợi. Chốn bụi hận con nghĩ ngợi mà chi, con nên nghĩ đến từ bi. Nhớ lời mẹ đã một khi than dài, mẹ ngồi trên chốn chương đài nhìn con mẹ mãi miệt mài trầm luân. Nhớ con mà mẹ lụy rưng, giá con ở lại chính tầng mẹ lui. Kỳ tám xuống tay cứu phàm gian, bạch ngọc quỳnh chiều lì đối phen đêm tốt tột. Nghĩ không đổ qua lì phải cười khám, đôi lời mẹ gọi thiện tính con, nhất dạ bền tâm giữ đạo tròn. Một kiếp phù sinh là giả tạm, siêu phàm nhập thánh chốn cung xoan. Thị đời bóng xế còn chi đấy, ước đặng cõi nhà khỏi thon dông. Trẻ ráng thương dùm lời mẹ dạy, con ơi con hỡi bớ là con. Ôi mẹ nát ruột vì thương con dạy, khuyên con nhẫn nại cho rồi. Vì đời lọc lửa trao dồi tiện tâm, nhớ con đổ lị tuôn dầm. Diêu cung vắng bóng âm thầm buồn than, nhắc đến dầm chán lệ ưa. Nhớ con rồi mẹ chàng chứa lệ sầu, dìu con quay gót quay đầu. Đời con cho khỏi thảm sầu kỳ ban, nhớ ngày lì đổ chan hòa. Con ơi con hỏi sao mà dội quên. Mẹ già mỗi đời kề bên, mẹ chờ tỉnh ngộ rước
trong chờ. Thương con lớn dạy nhỏ thờ, mẹ không đành giả lặng lơ phụ phàng. Con ơi tiên cảnh lạ nhàn, mẹ ngồi mẹ rước lên thoảng bơ con. Đêm nằm đổ lệ cung son, mẹ thương lập hỏi rồi con trễ kỳ. Long qua mẹ mở trường thi, con nào hổ chi dự thi hỏi này. Nhớ con thao thức đại mây, muốn sao con dạy lầu tay con về. Sao con chưa ngán cuộc đời, con đành để mẹ phương trời đợi trông. Con ơi nam nữ đành lòng đoạn tình, để mẹ ngày trong đêm chờ. Đường tu con chớ bơ phờ, đường tu thoát khỏi mê mờ nghe con. Muốn gần mẹ chiều thế tột, muốn thoát đời con phải dục thất tình. Lưới trời cao rộng thanh tinh, trong con mãn nguyện ngọc kính đem về. Cung vàng cảnh quê nhàn hà, con sống chi đời quân hạ mà ngam. Khổ đau sầu cũng phải cam, vui chi đó mà con ham bơ trẻ. Diêu điển kỳ tam hạt sa, tỳ bà kim nhảy nhẹ khuyên đời. Thương con mẹ mới cạn lời, vì nay mẹ đã sắp bài biến thiên. Thi hội mẹ đã lựa tuyển, lựa con hiền dẫn về kiển tiên đài. Nhớ con lễ nhỏ tuôn dài, cho nên mẹ mới hoằng khai mối đạo. Lựa đặng trai hiền gái thảo, sao con đành tâm phủi đạo mẹ hiền. Nhớ con lễ mẹ bình yên, thương con trên chốn màn tiếng đau lòng. Nhớ là nhớ cảnh long đông, thương là thương trẻ khó mong quay về. Cho nên mẹ mới giữa kề ngày khuyên đêm nhục con về. Mẹ vui nhìn con và mẹ ngậm ngùi, đành đem dốc ngọc chôn vùi biển khơi. Thương con mẹ lửa con thời, lửa xong rồi mẹ lập đời con vui. Mẹ thương con quá con ơi, con đành để mẹ mẹ ngồi đợi ai thương. Ngày con gặp đắng cay, muốn con thoát khỏi trần ai cho rồi. Con ơi con hỡi con hỡi,